Hello mọi người, mình là Tôm. Thông thường nếu như bạn phải dành cả một ngày trời để có thể làm một cái slide thuyết trình hoặc là một trang landing page sản phẩm, thì hôm nay bạn hãy cho mình 10 phút. Mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách để sử dụng con Cloud Design tạo ra những cái trang slide thuyết trình. Toàn bộ đều có thể ứng dụng cho công việc giống như là những slide pitching hoặc là landing page bán hàng, và bạn sẽ có thể đồng bộ nhận diện thương hiệu của riêng mình. Ok, giờ thì mình bắt đầu nhé. Trước khi vào từng tính năng cụ thể thì mình sẽ giới thiệu sơ lược về các tính năng trong Cloud Design để bạn có thể làm quen trước. Đầu tiên thì bạn mở Cloud, tìm tab Design. Bên trong này nó sẽ có hai nhóm để bạn lưu ý. Đầu tiên nó sẽ có một cái khung chat để bạn có thể nhập mô tả input đầu vào của mình. Bên cạnh đó, bên dưới sẽ có những cái phần template mẫu, ví dụ như là về document, website, slide như thế nào. Nhóm thứ hai, mỗi lần bạn tạo sẽ ghi nhận một project riêng biệt. Bạn có thể quay lại và chỉnh sửa bất kỳ lúc nào bạn muốn. Bên cạnh đó sẽ có một cái hệ thống design template mẫu từ Cloud cung cấp cho bạn để bạn có thể tham khảo, ví dụ như là về phông chữ, màu sắc hoặc là về bố cục ra sao. Đây là phần khá quan trọng nên mình sẽ đặt lên đầu tiên trong phần hướng dẫn thực hành, vì nếu như mà bạn bỏ qua bước này, mọi thứ bạn tạo ra ở các bước sau, ví dụ như slide, website, tài liệu, thì mọi thứ nó sẽ ra một kiểu và sẽ không đồng bộ thương hiệu một chút nào hết. Đầu tiên bạn click vào một Setup Design System, có hai cách nhập. Một là bạn sẽ nhập trực tiếp từ bên phía code của GitHub nếu như bạn đã có sẵn web hoặc là app. Cách thứ hai là bạn sẽ tải một cái file từ trong máy tính nếu như đã có logo hoặc là bảng màu. Một là file về định dạng brand guideline có sẵn. Đối với một cái shop nhỏ chưa có code thì cách thực tế nhất mình sẽ tải lên một cái file có định dạng brand guideline để cho nó có thể nhập đúng hết toàn bộ các trường về thông tin bảng màu, giọng văn, và nó sẽ lưu lại. Bạn sẽ cần chờ một lúc để nó tự thu nạp hết toàn bộ hệ thống brand guideline. Sau khi đã thiết lập xong về design system thì bạn nên lưu lại để có thể dùng tham chiếu cho các project khác sau này mà không cần phải tạo lại từ đầu. Khi bạn tạo ra bất kỳ một cái thiết kế mới nào thì chỉ cần chọn đúng vào cái tên design system mà ban đầu bạn đã tạo. Tự động Cloud Design sẽ áp dụng đúng phông, màu sắc, bố cục, giọng văn mà ban đầu bạn đã tải lên, không cần phải nhắc lại. Tiếp theo thì đây là một cái tính năng mà nhiều người sẽ chọn Cloud Design nhất, bởi vì nó có khả năng là tạo ra một cái slide thuyết trình chỉ từ một cái đoạn văn mô tả ngắn, khác với lại PowerPoint AI thông thường. Cách làm cũng khá đơn giản. Bạn sẽ cần quay lại giao diện Cloud Design, chọn slide ở phần thanh mục bên dưới. Sau đó là bạn sẽ viết script một cách đầy đủ, ví dụ như là về mục đích, số lượng slide mong muốn, cấu trúc của nội dung từng phần, và bạn sẽ chọn vào một design system mà ban đầu mình đã thiết lập. Ví dụ như ở đây mình sẽ tạo một cái slide thuyết trình về việc sẽ pitching gọi vốn một startup đồ ăn healthy tại thị trường Việt Nam. Trong vài phút thì Cloud Design đã tạo cho mình một cái slide thuyết trình đúng theo cái yêu cầu của mình. Thông thường thì cái bản đầu tiên sẽ hiếm khi là đúng 100%, cho nên là bạn sẽ gặp những cái phần lỗi và sẽ cần rất là nhiều cách để có thể chỉnh sửa các lỗi đó. Ở đây mình sẽ có hướng dẫn cho bạn 3 cách để chỉnh sửa nhanh. Cách 1 là bạn sẽ trò chuyện trực tiếp vào khung chat, áp dụng với những cái trường hợp là cần thay đổi nhiều thông tin. Ví dụ như ở đây mình sẽ chỉ thay đổi vào cái slide thứ 5 để đổi về biểu đồ thay vì là cái dạt chữ. Cách thứ hai là mình sẽ chọn vào một là bình luận. Ở đây mình sẽ chọn những cái phần tử riêng lẻ để có thể chỉnh sửa đúng vào những cái phần tử nhỏ đó thôi, thay vì là mình sẽ chỉnh sửa hết toàn bộ slide thì sẽ rất là mất thời gian. Và cách cuối cùng thì ở đây mình sẽ chọn một edit để có thể chỉnh sửa những cái hạng mục chi tiết bên trong. Trở lại thành điều hướng thì mình sẽ thử chọn một cái format khác thay vì là định dạng ban đầu mình đã tạo ở design system. Ví dụ như mình sẽ tạo ra một trang landing page cho một cái sản phẩm ra mắt về mỹ phẩm handmade và một cái yêu cầu prompt như sau.
Ok, giờ thì mình đã có trang landing page rồi. Sau khi mình đã có phiên bản đầu tiên thì mình sẽ tiếp đến là giai đoạn là test thử landing page này có triển khai được hay chưa. Ví dụ là mình sẽ thử cuộn trang hoặc là test thêm là những cái giao diện hiển thị trên máy tính hoặc điện thoại là nó có ok hay chưa. Bước tiếp theo là mình sẽ test về những cái form đăng ký hoặc là nút bấm trên giao diện này. Sau đó mình sẽ xuất nó thành một cái file HTML riêng biệt có host, hoặc là mình sẽ share cái link này để gửi đến cho khách hàng, trao đổi thử là khách hàng có ok để duyệt hay chưa thì mình sẽ chính thức đưa nó lên tên mình riêng. Khác với những cái phần trước thì Wireframe sẽ phù hợp đối với những cái phần khi bạn cần phải thống nhất với lại team trước khi mà triển khai chi tiết bất kỳ một cái dự án lớn nào đó, bởi vì nó sẽ không có hình ảnh chi tiết hoặc là màu sắc mà chỉ có một cái khung sườn. Ok, giờ mình sẽ trở lại trang chủ của Cloud Design và chọn vào Wireframe. Ở đây mình sẽ cần tạo thử một cái app đặt lịch và gửi cho nó một đoạn yêu cầu như thế này. Thay vì là mình sẽ tập trung vào những cái tính thẩm mỹ giống như là màu sắc của thiết kế thì mình sẽ tập trung vào phần logic và thứ tự. Giờ mình sẽ sử dụng bản Wireframe này để có thể trao đổi nhanh với lại team hoặc là khách hàng của mình về những cái luồng đặt app. Hoặc là sau khi mình đã thống nhất xong những cái sườn nội dung như này thì mình sẽ gửi lên Cloud Design để yêu cầu nó tạo ra đúng theo những cái khung sườn đó, thêm những cái về màu sắc, bố cục và thiết kế cho thật hoàn chỉnh. Ngoài slide và website thì Cloud Design còn có khả năng tạo ra một cái file tài liệu để bạn có thể tạo ra những cái bản báo giá thật là đẹp mắt, hoặc là tóm tắt một cái tài liệu nào đó để gửi cho đối tác của bạn xem. Ở bước này mình sẽ chọn document ở thanh điều hướng bên dưới và sẽ gửi cho nó một cái bản mô tả yêu cầu thật là rõ ràng. Ví dụ như là mình cần nó tạo một cái file tài liệu để có thể gửi cho khách hàng tiềm năng. Cloud sẽ nhận thông tin và tóm tắt lại hết tất cả những cái file này thành một cái dạng tài liệu một trang, và bạn chỉ việc là in ra hoặc là gửi định dạng PDF cho khách hàng. Đây là phần mình sẽ để dành để nói cuối cùng vì nó có tính gây ấn tượng khá là mạnh. Cái viết rơm này sẽ khác hẳn kiểu yêu cầu là làm cho trang web này thật là sinh động. Mỗi lớp nó sẽ có một mốc thời gian riêng, một cái kiểu mô tả chuyển động riêng, và đối với một cái lớp nó sẽ có lặp đi lặp lại nhiều lần hoặc là chỉ chuyển động một lần mà thôi. Đây là một cái bí quyết để cho Cloud Design có thể tạo ra những cái animation chuyển động thật là nhất quán với nhau mà vẫn chuyên nghiệp. Lớp 1 là một cái lớp nền, tức là background. Lớp thứ hai là sẽ là một cái tiêu đề chính. Lớp thứ ba là một cái tiêu đề phụ, tức là mô tả những cái sản phẩm, công dụng, chức năng. Lớp thứ tư tức là CTA, và lớp thứ năm là hình ảnh sản phẩm, và lớp cuối cùng là một cái mũi tên nhỏ bằng icon để có thể hướng dẫn cho người dùng khi mà cuộn trang xuống dưới xem thêm. Sau khi liệt kê xong, mình sẽ gửi một cái đoạn prompt như thế này để nó tạo cho mình đúng theo những cái trình tự thời gian. Đây là một cái khác biệt rất là lớn đối với lại animation chuyển động chuyên nghiệp theo từng lớp, chứ không xuất hiện cùng một lúc rất là lộn xộn. Giả sử mình đã có những cái bước chuyển động rồi, và bây giờ mình muốn tạo thêm những cái hiệu ứng khi người dùng thao tác trực tiếp trên landing page, thì ví dụ mình muốn tạo nút CTA này có một cái màu đậm hơn và nó có thêm một cái phần hiệu ứng về bàn tay khi di chuyển qua, sẽ có một cái phần lún nhẹ khi bấm xuống, thì Cloud Design ngay lập tức sẽ tạo ra cho mình. Đã có bước chuyển động rồi và bước tương tác thì không thể thiếu thêm những cái phần hiệu ứng để làm cho trang web của mình thật là sống động. Ví dụ như mình sẽ thêm một cái đoạn yêu cầu này để biến những cái trang tĩnh sau khi lướt qua trang chủ nó sẽ có những cái hiệu ứng mờ. Bước cuối cùng thì bạn đừng quên là kiểm tra và tối ưu lại landing page trước khi là xuất bản ra một cách hoàn thiện. Ví dụ như là những cái bước về chỏ chuột cuộn trang hoặc là tốc độ tải trang, và những cái hình ảnh trên đó đã có sắc nét hoặc là nó có bị vỡ ở những nơi nào hay không. Sau đó là bạn sẽ lưu lại thành một cái template để mình có thể tái sử dụng cho những cái project sau. Có vài lưu ý của mình trước khi mà bạn dành thời gian nghiêm túc để có thể học về Cloud Design. Một thì Cloud Design hiện tại đây chỉ là một cái bản thử nghiệm, cho nên là về tính năng hoặc là giao diện
nó sẽ còn chưa ra một cái bản chính thức, nó sẽ còn thay đổi. Và vấn đề nữa là nó sẽ không có miễn phí, hiện tại vẫn đang áp dụng cho những cái bạn trả phí để có thể sử dụng hết toàn bộ những cái tính năng này. 2. Thì so với lại Canva, Canva vẫn có lợi thế hơn về kho template khổng lồ để có thể sử dụng nhiều. Còn đối với lại Cloud Design thì những cái bộ template vẫn còn hạn chế, và nó sẽ phù hợp với lại những cái mà bạn có thể dễ dàng tạo ra những cái ý tưởng thật là nhanh và tạo ra những cái về phần lập trình để bàn giao qua bên IT. Cái thứ ba là về Figma, thì Figma vẫn là một công cụ dành cho design một cách chuyên nghiệp. Còn riêng về Cloud Design thì với tính ứng dụng nó vẫn sẽ không chuyên về bên phía thiết kế, nó sẽ nghiêng về phía là sáng tạo ra những cái ý tưởng có sẵn một cách nhanh chóng. Tóm lại thì đây là một công cụ AI đối với mình ở thời điểm hiện tại nó khá là ngon và nó có thể ứng dụng được rất là nhiều công việc. Đăng ký kênh mình để có thể xem thêm nhiều review công cụ AI mỗi tuần nhé. Hẹn gặp bạn ở video tiếp theo. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Mình là Tôm.